Bài thơ Nỗi buồn hoa phượng, tác giả Đức Ngô, diễn ngâm Mạnh Hùng. Thế là đã 40 năm lẻ, mình xa nhau đúng giữa mùa hè. Sân trường tràn ngập tiếng ve, chia tay bịn rịn lòng xe sắt. Nhớ nhiều lắm, lớp luôn vui nhộn, lũ chúng mình rộn tiếng hát ca. Phong trào đứng nhất trường ta, tự hào ca tam thật là đáng. Cũng có lúc quậy nhiều kinh hãi, đứng thứ ba mãi tuổi học trò. Thế nhưng bài vở vẫn lo, thi đua lớp bạn chẳng thua điểm nào. Ôi nhớ lắm, biết bao kỷ niệm, xa nhau rồi mang nỗi niềm riêng. Học trò lứa tuổi thiêng liêng, xế chiều vẫn nhớ bạn hiền xa xưa.